Hi, xin chào các bạn đã đến với kênh Cơ Hay. Mình tên là Nguyễn Đình Lân. Xin chào các bạn. Rất là cảm ơn các bạn đã ủng hộ cái clip review đầu tiên của mình nói về cây Longoni Dedalo Auction 18. Và hiện tại clip đó vào được 3 ngày đã nhận được số lượt view là hơn 1.400 lượt view, và số lượt subscribe thì đến thời điểm này thì mình cập nhật là hơn 160 lượt subscribe. Luân rất là cảm ơn các bạn đã ủng hộ kênh, và hôm nay đặc biệt Luân sẽ cố gắng làm sao để cho nó chỉnh chu từ trong trang phục, từ trong các clip của mình, vì đây là Luân đang tôn trọng các bạn đã ủng hộ Luân và ủng hộ cái kênh Cơ Hay này. Thì tiếp theo cái series, trong cái series của review về Longoni Dedalo, thì phần này Luân sẽ review về cây Longoni Dedalo Imero 18. Đây là cái sản phẩm của mình. Cũng khi các bạn mua thì cũng là một cái hộp của y như vậy. Thì thôi mình sẽ vào cái nhân vật chính của mình ngày hôm nay. Để Luân mở ra cái nha các bạn. Em ở đây. Khi các bạn mua thì các bạn cũng sẽ được giấy chứng nhận từ phía Kim Chi. Giấy chứng nhận một cái này là của phi cơ, cán cơ, hai cái này là có hai cái ngọn cơ. Mình tạm để qua một bên, mình sẽ đi vào em đó. Thì đây các bạn, em này lại nằm trong cái series của Maisai Longoni Dedalo. Thì em này là được sản xuất sau cái em mà Longoni Dedalo Auction. Đây mình sẽ đưa cho các bạn xem nha. Nhân vật chính của mình ngày hôm nay đây rất đẹp, Longoni Dedalo Imero 18, được gọi là Imero, là màu xanh lục cục bảo, rất là đẹp. Thì nói về cây này, nó là chiều dài của nó cũng là tương đương với cây kia là gần 72 cm. Cân nặng cũng là 400 gram. Về gỗ thì cũng y như cây kia, cũng là gỗ nóc, gỗ Hopin gỗ maple. Về lõi cũng là lõi Saclo. Về răng cũng là VB2 titanium. Nó không khác gì hết. Thì như vậy mình sẽ cho các bạn xem giữa hai cây kệ kế bên nhau, cây Imero và cây Auction. Thì thật sự ra cái màu xanh ngọc lục bảo này á, màu xanh ngọc lục bảo này đó rất là đẹp các bạn, rất là tuyệt vời. Cái màu trắng này Luân xem lại đó là màu này là màu ngà voi, còn cái màu hơi nâu nâu ngã nâu này đó là màu này là màu cát sa mạc đó. Màu xanh này là màu xanh ngọc lục bảo, rất đẹp. Về giá thành, thôi chút xíu nói giá thành sau đi. Luân sẽ cho các bạn xem là hai cây, giữa hai cây nó ra như thế nào nhé, rồi các bạn sẽ nhìn nhận hai cây đó ra làm sao. Thì hai cây, một cây Auction và cây Imero này không khác nhau về thiết kế, nó cũng là cùng mẫu thiết kế, cũng là thiết kế cũng là một cái kiểu vân, kiểu chỉ vân chỉ vàng, rồi những cái vảy này giống như là vảy rắn, nó giống như vảy rắn. Và một cây Auction đó là cái số series đó là mấy ta 174, còn cái cây này đó là số series là 79, là số phần bài, là số đẹp luôn. Thì các bạn nhìn thấy hai cây, các bạn xem hai cái màu, mỗi cây nó có mỗi màu đẹp riêng biệt khác nhau. Cây này thì nó nghiêng về màu xanh ngọc lục bảo, còn cây kia là màu xanh đại dương. Thì hai cây nó đều đẹp, rất là tuyệt vời.
không khác gì nhau hết. Nhưng mà cây này thì được ra sản xuất năm 2020. Cây này là sản xuất năm 2020, cây kia thì sản xuất năm 2018, cây này là sản xuất năm 2020. Cái phần mình chia sẻ cái cán cơ thì có thể mình tạm ngưng ở đây. Lưng hôm nay Lưng đặc biệt sẽ chia sẻ sâu hơn một tí về những cái thông tin của cái ngọn cơ của mình, và ngọn cơ S20. Thì về cái ngọn cơ S20 của Longoni sản xuất thì hầu như các anh em chơi bida đều biết chữ S20 có nghĩa là nghe thôi cũng biết là do 20 miếng gỗ ghép lại, nhưng thật sự nó không đơn giản các bạn. Tại sao không đơn giản? Nó có kỹ thuật riêng của nó có một cái quy trình rõ ràng và cụ thể. Thì theo mình tìm hiểu, những cái thông tin mình tìm hiểu thì mình sẽ chia sẻ với các bạn. Thì trong cái quy trình của Longoni làm, và đó là điều đầu tiên là cái quy trình ta gọi là quy trình định hình gỗ lại. Thì cái quá trình mà để cho gỗ ổn định là một cái quá trình mà họ lấy từ nguyên liệu, họ lấy gỗ họ sấy khô hoàn toàn, rồi từ đó gỗ bắt đầu mới hấp thụ được cái độ ẩm của môi trường tự nhiên để đạt được cái trạng thái gọi là trạng thái cân bằng với cái môi trường ở bên ngoài. Rồi nhờ cái quy trình này á, thì mà cái quy trình này mất ít nhất phải là 3 tháng sau. Rồi sau cái 3 tháng sau họ mới trong quá trình xử lý trong phòng, trong phòng sấy á, rồi để cho các cái ngọn cơ á, sẽ ổn định theo thời gian và đảm bảo cho cái người mà khi chúng ta đưa đến cái tay mình người sử dụng đều là tốt nhất. Thì cái đó là cái quy trình mà nói về cái quy trình định hình của gỗ thôi các bạn. Còn nếu mà nói về cái quy trình cắt của gỗ nó còn kinh khủng nữa. Thì cái việc cắt của gỗ thì họ lựa trong một cái thời gian mà lạnh nhất trong năm để họ cắt. Tại vì trong cái thời gian đó thì nó có những cái có được những cái đặc điểm vật lý tốt nhất, như là họ giữ được cái màu trắng của gỗ này, giúp cho mình phân biệt được là cái nào, phân biệt được cái màu của cái ngọn cơ và cái màu của cái cán cơ. Rồi họ là cắt những cái vết thẳng và vết dày, mà họ tránh những cái nơi mà không có cái gọi là mắc cây đó các bạn. Rồi, hoặc là những cái khuyết điểm mà trên cái cây, bao gồm như là các cái đốm mà trên ngọn cây, và đặc trưng của những cái cây mà cây maple nó có những cái đốm, hình như cây nào nó cũng có đốm, thì họ né những cái cây đó, họ né ra những cái phần đó ra, họ sẽ không cắt cái phần đó, họ lựa những cái chỗ nào mà tốt nhất họ cắt để cho cái ngọn cơ không bị lỗi. Thường ta gọi là lỗi mắt chim, cái lỗi đốm thì các bạn thấy thử trong cái ngọn cơ của Longoni thì ít có cái lỗi đó lắm. Và mình cũng chia sẻ thêm với các bạn á, là 20 cái miếng ghép gỗ này á, họ ghép lại á thì không phải đơn giản. Thì Longoni mới làm chế tạo ra một cái keo riêng của mình, mà cái keo này nó đặc tính, cái thuộc tính của nó là dẻo, để nó làm cho thứ nhất tác dụng là để cho các miếng gỗ lại dính chặt với nhau, và nó làm cho cái gỗ này nó không mất đi đặc tính dẻo, để khi mà tác động vào bi á, thì nó không có bị tưng. Thì cái loại keo này thì Lưng có tìm hiểu thông tin, nhưng mà cũng không có thông tin trên thị trường. Có thể đây là một cái loại keo đặc biệt của Longoni tự nó làm, và đây có thể là một cái bí kíp của hãng. Hãng không muốn chia sẻ tất cả những thông tin. Cũng giống như là những cái chỉ số sấy, hoặc là những chỉ số mà để đạt được độ ẩm bao nhiêu lấy ra thì hoàn toàn không có thông tin. Vì mỗi hãng nó có mỗi cái cách làm khác nhau, mỗi công thức khác nhau, không có hãng nào muốn chia sẻ thông tin này ra. Để Lưng nghĩ đây là một cái bí mật của họ. Và đây cũng thật sự ra mình cũng ghép thì dễ đơn giản các bạn, ghép ngọn 20 dùng keo dán vô thôi, nhưng nó không phải như mình suy nghĩ đâu. Nó còn cả một vấn đề về sau, rồi xài bao nhiêu năm, rồi cái vết ghép nó như thế nào, rồi tác động vô trái bi nó ra làm sao. Thì đây đúng thật sự đây là có những cái công thức riêng của họ rất là tuyệt vời. Lưng chỉ tìm hiểu tới đây thôi.
Còn có thể sau này Lương có những cái thông tin khác thì Lương sẽ bổ sung thêm vào những cái clip sau cho các bạn được nghe được rõ. Thì Lương chia sẻ cái phần cơ này là về ngọn và cán là như vậy. Thì sau đây là Lương bắt đầu Lương sẽ chia sẻ về cái test cơ thật sự, về cái test cơ của cây cơ này. Giống như phần clip 1 Lương có review thì các bạn cũng có góp ý Lương là thêm một cái phần test cơ để cho các bạn cũng tham khảo. Thì thật sự là phần 1 Lương cũng có dự định là làm luôn, nhưng mà do dịch bệnh thì có một mình Lương quay, Lương chưa tìm được những cái góc quay tốt để test. Nhưng mà qua cái clip này cũng là nằm trong cái chỉ thị 16, Lương cũng không có bạn hỗ trợ Lương về vấn đề mà quay những cái góc test nó đẹp, nhưng mà thôi Lương sẽ cố gắng làm sao để bố trí cái góc đẹp nhất. Mong các bạn thông cảm cho những cái góc quay đó. Thì để Lương chia sẻ thêm đối với cái cây này á, thì cây này là mới hoàn toàn, Lương chưa có hề mà gắn cái ngọn nào vào trong đây để test. Hôm nay Lương sẽ hy sinh bóc tem em nói ra và test cho các bạn xem cây cơ này nó hỗ trợ như thế nào. Thì nó cũng giống như cái cây đầu tiên là Lương review, nó hỗ trợ, Lương nghĩ là nó cũng giống vậy thôi, nhưng mà Lương cũng không đánh được, Lương cũng chưa biết đâu. Nhưng để chút xíu Lương đánh rồi Lương test thì các bạn xem nó ra làm sao và Lương cảm nhận nó như thế nào. Lương chia sẻ lại với các bạn những cái cảm nhận của Lương riêng. Đây Lương chuẩn bị gắn cơ vào để Lương test nha các bạn. Đây Lương đã gắn vào. Lương có một cái chia sẻ với các bạn. Khi chúng ta gắn cái lông Luni vào, cái có thể là các bạn cũng biết rồi, nhưng thôi để Lương chia sẻ. Khi chúng ta gắn vào thì chúng ta phải dặn ngược chiều kim đồng hồ. Khi mà nghe tiếng một cái tập, chúng ta phải bắt đầu mới dặn xuôi chiều kim đồng hồ được. Em ở đây hy sinh test cho các bạn. Cây này hoàn toàn mới 100%, chưa đánh một lần nào. Hôm nay đánh cho các bạn xem nó ra làm sao, các bạn hãy chờ nha. Rồi mình sẽ test tới bi này là mình sẽ mở gốc. Thì các bạn theo dõi cái cơ nó như thế nào nhé. Rồi cú thứ hai mình sẽ test cho các bạn xem, đó là cú mỏng, coi cái cơ nó có thẳng hay không, không xuyên bi nha. Và cú tiếp theo Lương sẽ test cho các bạn thấy là Lương sẽ đánh cú bằng cú tăng mở góc, coi cái cơ nó như thế nào, nó bổ trợ được cho mình thế nào nha. Rất tốt các bạn đó, rất tuyệt vời. Trong đây là Lương đã test 3 cú cho các bạn thấy. Thì thật sự ra không có kỹ thuật, một mình Lương đặt 2 góc quay, di chuyển này kia nọ khá là mệt các bạn. Test cơ không mệt bằng đặt góc quay, phải cân chỉnh góc khá là mệt. Thì cũng rất là mong các bạn cũng thông cảm dùm cho Lương. Thì trong cái chỉ thị 16 đợt này thì các bạn kỹ thuật lại không đến nhà Lương được. Thì hy vọng là cái chỉ thị 16 nó và dịch nó sẽ qua mau, thì Lương sẽ làm những cái góc quay nó sẽ đẹp hơn. Rồi một lần nữa Lương cũng nói là Lương không phải là dân mà gọi là kinh doanh mua bán cơ, và cũng không quảng cáo cho bất kỳ một cái hãng cơ nào hết. Mục đích Lương thành lập cái kênh review cơ này để mang đến những cái thông tin và những cái cơ mà các bạn cần tham khảo và chia sẻ. Thì Lương sẽ là người mua cơ về, Lương sẽ tìm kiếm thông tin, test thử và cảm nhận bản thân. Thì qua cái test vừa rồi thì các bạn cũng thấy cây này thì tuyệt vời rồi, nó không còn gì để bàn về vấn đề mà hỗ trợ cho những cái cú đánh của mình. Cây này về giá thị trường
Thì cây này cũng giống như cây Dedalo Ocean, thì nó cũng được Kim Chi sản xuất và phân phối ở bên thị trường Hàn Quốc. Thì giá mình mua ở bên đây ở Việt Nam của đại lý Kim Chi ở Việt Nam thì trên hãng cái giá của hãng mà trên website là nó là 5 triệu 5,4 triệu won, thì nó mắc hơn cây kia khoảng 100 ngàn won. Thì về Việt Nam là cây này là 125 triệu về cây cơ này. Thì có thể là phần chia sẻ review của Lân đến đây đã kết thúc về cây cơ này, và một lần nữa Lân rất là cảm ơn sự ủng hộ và chia sẻ của các bạn đến tất cả các anh em Biza quan tâm tới những cây cơ Lân review, và cũng giống như là quan tâm với cái kênh mà Lân thành lập ra. Hãy ủng hộ Lân bằng cách nhấn nút subscribe ở phía dưới, và hãy phản hồi cho Lân biết Lân cần những cải thiện những cái vấn đề gì để nhằm giúp cho cái kênh cơ hay của chúng ta ngày càng phát triển tốt hơn. Trước khi dứt lời cũng chúc cho tất cả các anh em cộng đồng Biza Việt Nam cũng như toàn cầu, những anh em nào mà chơi Biza sức khỏe dồi dào và trái mãi với đam mê. Xin kính chào, xin tạm biệt.